Ok, chào mừng Ok, như tiêu đề của video thì hôm nay chúng ta sẽ có breakdown trailer. Hôm qua thì đã có một cái gameplay deep dive, một cái trailer rất là dài gần 8 phút để nhá hàng những cái tính năng mới, những cái thay đổi mới cho cái gameplay của bản FC26. Đây, FC đây, FC26 Official Gameplay Deep Dive. Đây rồi. Giờ chúng ta sẽ vẫn như hôm trước thì chúng ta sẽ vào chúng ta xem cái gameplay năm nay được hứa hẹn rất là nhiều, đặc biệt là với cái cách mà EA đang marketing. Năm nay là EA sẽ gọi là lắng nghe người chơi nhiều hơn, nhận những feedback, nhận những phản hồi từ cộng đồng để mang lại cho chúng ta một cái gameplay hay hơn, với khẩu hiệu rất to rõ và dõng dạc, một cái biển hiệu là make gameplay better. Nhưng mà nó mới chỉ dừng lại ở biển hiệu thôi, còn biểu hiện có hay chưa thì chúng ta vẫn sẽ phải chờ. Nhưng mà trước mắt là phải breakdown cái trailer này đã. Ok, đâu rồi, đây thì EA họ thừa nhận, mình nhắc lại một lần nữa luôn, EA cuối cùng cũng phải thừa nhận là họ có hai cái gameplay cho các chế độ online và offline riêng biệt. Thì thực ra là mình cũng nhắc lại một lần nữa luôn là cái điều này là một cái bộ phận rất lớn người chơi FC lâu năm thì có lẽ là họ cũng đã biết rồi. Mình nghĩ là cái gameplay online nó sẽ không thay đổi nhiều đâu. Cái gameplay chúng ta đá online nó vẫn sẽ giữ cho cái tốc độ trận đấu cao nè, gameplay tốc độ cao, meta mechanic các thứ liên quan đến việc nâng cấp chỉ số cầu thủ, SBC, ra thẻ cầu thủ mới. Nó liên quan đến yếu tố thương mại và nó liên quan cả đến yếu tố thi đấu chuyên nghiệp thể thao điện tử. Cho nên mình nghĩ là cái meta, cái mechanic của cái gameplay online nó sẽ không được thay đổi nhiều. Thì cái việc tách authentic gameplay này ra mình nghĩ là một bước đi đúng của EA. Mặc dù đáng lẽ là cái này phải làm từ lâu rồi, không phải chờ đến bây giờ. Cho nên đó là một cái công thức làm game chung. Đó là một công thức chung của các nhà làm game, không chỉ với cái game bóng đá này đâu. Anh em cứ để ý đi, đặc biệt là đối với những game thủ lâu năm á, những người mà thường xuyên chơi rất nhiều game á, cái cách mà các cái nhà phát hành, các cái nhà sản xuất game người ta tạo ra cái tính năng mới á là đến một thời điểm nào đó nó sẽ tắt những tính năng cũ đi, nó cất đi luôn, mà một thời gian sau nó mang trở lại, nó gọi là ồ đây là tính năng mới. Đó là cái cách làm game bây giờ nó vậy á. Và EA FC cũng không phải là một trường hợp ngoại lệ. Pace, passing, tackling, saves, physicality, everything. Chuyển động trượt băng không đề cập, cái này khó lắm. Gameplay FC chỉ được một khoảng thời gian đầu sau các bản cập nhật nó là bắt đầu về quỹ đạo như cũ. Cái này mình thừa nhận. Cái này thậm chí nó là vấn đề mà rất nhiều anh em chơi con game này tầm 3-4 năm qua đều thấy. Đúng, nhưng mà với cái việc mà năm nay EA nó tách hai gameplay ra, mình hy vọng nó sẽ có những sự thay đổi. Còn như chúng ta đã nói cái việc mà tách hai gameplay ra là để cho chúng ta có cái trải nghiệm game khác nhau. Cho nên nếu chúng ta không muốn trượt băng thì mình nghĩ tầm này có thể là chỉ có chơi các mode offline thôi. Mình nghĩ cái việc trượt băng đó nó không phải là EA không làm được game ngon hơn, không làm được cái gameplay ngon hơn, nhưng mà đây là cái ý đồ của người ta làm như vậy. Bởi vì các cái mode online nó phải làm như vậy thì nó mới giữ chân được người chơi. Đặc biệt là chúng ta, anh em phải thừa nhận một điều là cái trình độ của cái base player. Chúng ta vào xem thống kê ranking của các bậc xếp hạng ở trong foot, phải hơn 60% số người chơi chỉ có cái skill base, tức là cái trình độ ở mức trung bình thôi. Hơn 60%, thậm chí là 65% người chơi FC, người chơi FIFA, người chơi FC, họ chỉ sở hữu cái trình độ, cái kỹ năng ở mức trung bình khá. Cho nên game mình nghĩ là EA họ muốn để con game như thế này. Như những cái bản FIFA 17, FIFA 18 á, đó là những bản gameplay làm rất là ok, nhưng mà nó khó ghi bàn quá thì cũng bị nói. Mà bây giờ không làm gameplay khó nữa, trượt băng ghi bàn dễ quá, bóng lật bập, rồi bóng cuối, rồi scripting thì lại bị chửi là má game phi thực tế quá. Đó, nói chung là đấy là ý kiến cá nhân của mình, cái việc mà chiều lòng tất cả mọi người rất là khó. Cho nên là EA họ thà là họ giữ chân được người chơi
họ giữ chân được cái lượng người chơi có trình độ trung bình, tức là lượng người chơi phổ thông. Họ giữ lượng người chơi phổ thông để họ có doanh thu, để năm sau họ tiếp tục họ làm game và họ có lợi nhuận. Mình nghĩ cái đó là cái cách mà EA họ làm. Họ làm cái con Ultimate Team này, tức là EA không muốn con game FC truyền thống của mình đi theo cái hướng MMO free to play giống như eFootball và FC Online. Bởi vì EA là một tập đoàn game rất lớn, họ có làm game MMO, họ hiểu cái cách MMO vận hành như thế nào. Đó, và họ vẫn muốn giữ chân người chơi ở cái FC truyền thống, nhưng họ không muốn biến con FC truyền thống trở thành một con game MMO giống như FC Online, giống như FC Mobile, giống như FC Tactical và giống như rất nhiều những game MMO khác. Bởi vì khi bạn chuyển sang làm game MMO nó sẽ có rất nhiều vấn đề phát sinh, nó còn đau đầu hơn như thế này cơ. Đó, cho nên mình nghĩ là đây là cái phương án tốt nhất EA có thể làm đối với cái gameplay cho các cái chế độ chơi online. Chúng ta có được một con game đẹp như thế này á, một con game cái số lượng cầu thủ, giải đấu, câu lạc bộ rất đồ sộ như thế này, chính bản thân EA cũng phải bỏ rất nhiều tiền. Cảm ơn Lập Phan cảm ơn Lập Phan đã cho mình một sub. Chính bản thân EA, mình muốn mọi người hãy hiểu rằng á, là cái việc mình áo đấu, sân đấu, logo giải đấu của các giải đấu ngoài đời nó xuất hiện ở trên đây, nó xuất hiện ở trong game, nó không phải là cái việc mà bạn chỉ bỏ tiền ra không đâu. Nó có rất nhiều những thỏa thuận đằng sau, nó phải có những cái deal, nó phải có những cái hợp đồng ràng buộc, và chưa kể là nó có rất nhiều bên liên quan trong cái việc sở hữu hình ảnh, sở hữu license, sở hữu bản quyền. Đó là lý do tại sao á, thằng Konami nó rất chật vật trong cái việc mỗi năm nó chỉ mót được một vài thằng thôi. Là sao? Là bởi vì Konami bây giờ game nó không còn tầm ảnh hưởng. Mình chưa nhắc đến chuyện tiền, mình chưa nhắc đến chuyện tiền bỏ ra để mua bản quyền, bởi vì Konami cũng không phải là một thằng làm game nhỏ. Konami cũng làm thằng có số má. Nhưng đây không phải vấn đề về tiền, đây vấn đề về cái tầm ảnh hưởng, cái độ lan tỏa, về cái văn hóa nữa đó. Và cái điều đó thì EA họ làm tốt hơn. Nhưng mà để làm được cái đó là phải hy sinh những thứ khác nha. Bạn phải hy sinh những thứ khác thôi. Bạn không thể nào có tất cả mọi thứ được. Bạn không thể nào mà bạn tham lam, bạn muốn sở hữu tất cả mọi thứ. Bạn muốn một gameplay phải thực. Nó gameplay phải thực. Tao mua cầm cầu thủ mạnh hơn, tao phải ghi bàn, tao mở thẻ là bắt buộc phải cho tao cầu thủ ngon. Nó không có chuyện đó. Nó không có chuyện đó. Khó lắm. Chúng ta muốn có cái này, chúng ta phải chấp nhận mất cái kia. Thì đây á, về cái việc chúng ta nói về cái gameplay và về cái trải nghiệm game, đó là một cái ví dụ. Đó, về một cái ví dụ. Nó liên quan đến việc giữ chân người chơi nữa. Nó chỉ không đơn thuần là mày phải làm game cho nó thực, làm game cho nó hay một tí. Bởi vì á, gameplay này có thể hợp với bạn nhưng nó không hợp với người khác. Đó, câu chuyện nó là như vậy. Bạn có thể thích gameplay này, nhưng mà có thể là bạn chỉ là con số 1. Còn 9 người còn lại nếu không thích gameplay này họ bỏ, họ không mua game thì EA lỗ. Đó, câu chuyện là như vậy. Auto tackles and blocks are less common, encouraging you to take control in defense. And you'll be rewarded for great timing with fewer tackles bouncing back to Ok, cái này là cái đầu tiên chúng ta cần nên chú ý nè. your opponent. Auto tackles and blocks are less common, encouraging you to take control in defense. And you'll be rewarded for great timing with fewer tackles bouncing back to your opponent. Một trong những cái game thủ FC mấy năm nay than phiền là thậm chí anh em trải nghiệm trong game luôn, tức là ở trong những cái khu vực nhạy cảm á, mình tắt được bóng của đối phương nhưng mà bằng một cách nào đó bóng nó cứ tưng đúng mấy, nó cứ nảy qua nảy lại giữa chân thằng này thằng kia, xong đùng cái đụng hết, tự dưng mình là thằng tắt bóng trúng, xong cuối cùng mình đéo có bóng và thằng kia nó lại có bóng, nó sút vào, nó có bàn. Đó thì EA hứa là sẽ hạn chế cái này cho chúng ta. Goalkeepers will also parry the ball to safety more often, reducing the number of frustrating rebound goals that feel out. Ok, thủ môn sẽ đưa ra những quyết định tốt hơn. Cái cơ chế, cái mechanic của game, tackling and interceptions, passing and dribbling, attacking. Đây là cái chúng ta nên quan tâm nè. Changing directions feels so heavy. Tắt bóng và cản bóng thường xuyên khiến bóng nảy lại vào chân đối thủ của tôi. Bounce back to my opponent. Cái này năm nào cũng bị kêu. Big one we've dedicated hundreds of hours to improve. Big one we've anh em nhìn cái phản ứng là cầu thủ áo xanh nó lấy được bóng nè, và sau đó cầu thủ áo đỏ mất đà và nó bị văng ra chỗ khác. Đó chính là cái sự cải thiện mà EA họ nói. Tức là bây giờ các cái cầu thủ tấn công, ngày trước đây á, là EA họ quá tập trung ở trong cái việc
là họ cố gắng để họ cải thiện việc phòng ngự, trong khi á, là các cầu thủ tấn công, tức là cái đầu ra kết quả của các cầu thủ tấn công khi bị cản bóng không có sự thay đổi, cho nên nó cứ năm này sang năm khác nó dẫn đến cái việc là đó, nó như cái bên trái anh em vừa xem á, cứ bị mất bóng xong rồi tự nhiên hai cầu thủ nó dính vào với nhau, xong rồi tự nhiên cầu thủ phòng ngự họ mất luôn quyền chủ động. Thì bây giờ ở bên FC26 á, EA họ giải quyết bằng cách nào? Họ cho thêm các animation, gọi là các animation lỗi, để khi mà cầu thủ tấn công bị can thiệp, gọi là cái thằng tấn công nó bị đấm, thì nó sẽ có một cái tỷ lệ là nó mất quyền chủ động kiểm soát bóng nhiều hơn so với các bản FC trước đây. Thay vì cái việc mà hai thằng dính vô nhau xong tự nhiên bóng về chân kia. Đó. Thì bây giờ các cầu thủ đang tấn công mà bị tác động phòng ngự, nó sẽ có những cái animation để đẩy cầu thủ tấn công ra xa, tạo khoảng trống cho cầu thủ phòng ngự nó tiếp tục nó có thể có quyền kiểm soát bóng. Yếu tố này nó sẽ khiến cho cái thể hình và cái sức mạnh của cầu thủ nó sẽ trở nên quan trọng hơn. My teammates need to make better runs. We agree that fluid attacking movement is key to fun and dynamic gameplay, and we've retuned the runs your teammates will make as you progress up the pitch to give you even more options and support. I can't protect the ball when pressed. Đây, cái này cũng là một cái khó chịu nè. I can't protect the ball when pressed nghĩa là sao? Cái gameplay bây giờ đang bị rơi vào cái trạng thái là nếu như mà đối thủ nó high press, đối thủ nó bật pressing tầm cao, mình không có cách nào khác là mình phải luân chuyển quả bóng liên tục. Mình không còn cơ hội để mình giữ bóng. Cho nên đó là gameplay 2-3 năm trở lại đây á, cái lối chơi dưỡng sinh, cái lối chơi dưỡng sinh dành cho những người mắc chậm tay run nó không còn thích hợp. Bởi vì á, từ lâu rồi cái nút che bóng á, nút L2, cái nút LT á, từ lâu rồi là cái nút che bóng nó không còn tác dụng luôn rồi. Nó gần như nó không còn tác dụng luôn rồi. Ngoài việc rê bóng nè, kết hợp với L1 hay R1 để rê bóng, thì bây giờ che bóng bằng L2 á, che bóng bằng L2 mấy năm nay đâu còn tác dụng đâu. Nhưng mà ok, này, FC26 sẽ mang lại cái che bóng, đây là che bóng L2 thôi. By pressing the shield button, you can now seal off your opponent as they try to press you. Đó, che bóng L2 thôi, nó mang trở lại cái che bóng L2 thôi. Low drivens used to be great. We're bringing back a community favorite mechanic and improving on it. Low drivens can now be triggered on demand by double tapping the shoot button. Sẽ quay trở lại. And this can be applied. Đây, the pitch note nè. Đó, bây giờ chúng ta sẽ vào đọc cái này. FC26 rê bóng sẽ cơ chế rê bóng sẽ nhận được những sự thay đổi rất lớn để cải thiện khả năng phản hồi và độ mượt khi người chơi rê bóng trên sân. Các yếu tố có thể chi phối đến rê bóng của cầu thủ nè, khoảng cách giữa bóng và chân, chiều cao của cầu thủ, cái này chính xác, cầu thủ phải nhỏ tí thì rê bóng mới được. Đó, khả năng sử dụng chân của cầu thủ nè, tức là cái này kiểu như là chân 4 chân 5 hay chân 5 chân 5 nè. Animation rê bóng, đó, làm lại, cải thiện và cho thêm những cái animation rê bóng mới ở trong kho thư viện xây dựng cầu thủ, để các cái đường rê bóng nó sẽ giữ được sự ổn định, tốc độ và khả năng phản hồi với quả bóng trên sân. Chuyển cảnh animation sẽ cải thiện được độ mượt để tránh cái việc mà cầu thủ bị giật cục như thế này nè. Đó, mình có thể hiểu là như vậy. Jog dribble tức là rê bóng đi bộ. Mình nghĩ cái jog dribble, cái rê bóng đi bộ này nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc mà chúng ta có bật analog run ở trong game hay không. Chúng ta đè analog càng nhiều, cầu thủ sẽ đi càng nhanh. Chúng ta nhả analog ra thì cầu thủ nó sẽ đi chậm lại, và chúng ta để yên thì nó sẽ đứng yên. Thì mình nghĩ cái jog dribble này nó sẽ liên quan đến analog run. Thì đây có thể sẽ làm cái sự cải thiện rất là tốt đó. Bóng nó không dính vào chân đó. Tức là sao? Tức là EA họ cải thiện lại cái độ mượt của animation, và họ cho những cái mini animation vào để cho cái khả năng sử dụng chân của cầu thủ đó tốt hơn. Đây ví dụ như cái quả kéo ngược về đánh ta lông nè. Đây hình như là Salah đúng không? Đó, cái quả đảo chân đánh ta lông về đây nè, quả này nè. Ngày xưa chúng ta phải rê bằng L2 R2, hoặc chúng ta phải rê bằng R1, hoặc chúng ta phải rê bằng L1. Nói chung là chúng ta phải tìm những cái combo rê bóng khác thì nó mới cho ra kết quả như thế này. Nhưng mà bây giờ cái việc rê bóng như thế này nó sẽ là default, nó sẽ là mặc định luôn. Không cần phải precise dribbling, không cần L2 R2, không cần R1, không cần L1 con mẹ gì hết. Rê là rê. Đó, dribbling là dribbling, gameplay nó tối giản hóa lại, rê bóng là rê bóng.
Thằng nào mà 2 chân như một, kỹ thuật 5 sao thì nó rê bóng mượt, thằng nào 3 sao đổ xuống rê bóng yếu. Nó nên như vậy thôi. Nó nên đơn giản như vậy thôi. We have removed the agile dribbling mechanic. Bỏ rê bóng L2 R2 như y chang như mình vừa nói luôn. Bây giờ rê bóng là rê bóng, không có combo không biết vậy đó. Bỏ. Movement, chúng tôi lắng nghe feedback của người chơi là cái khả năng di chuyển cầu thủ bị giật cục, nó bị sượng và rất nặng nề, đặc biệt khi mà đổi hướng đột ngột. Đây, cầu thủ FC 25 đổi hướng. Nó phải chậm chậm này tí. Tức là nó bị momentum nhiều quá. Còn đây cầu thủ FC 26 nè. Bởi vì sao? Bởi vì như chúng ta biết game bóng đá là một cái game hoạt động cường độ rất cao, cho nên cái việc mà cầu thủ nó đổi hướng liên tục nó là chuyện bình thường. Cho nên là mình nghĩ EA họ làm cái này nó là điều đương nhiên. Ok. Cải thiện khả năng rà bóng, cải thiện khả năng rà xe, cải thiện khả năng jockey. Ok, cải thiện khả năng rà xe nè. Cải thiện các animation để xoay người, xoay trụ, đổi trụ và xoay người. Bỏ bớt animation thừa thải của các cầu thủ đang không tham gia pha bóng, để cho cầu thủ nó có thể sẵn sàng nó tập trung ở trên trận đấu nhiều hơn. Ok. Các tiền tố thay đổi về vị trí thủ môn. FC 26 thủ môn nhận được rất nhiều những sự cải thiện. Thứ nhất là deflection control, tức là kiểm soát được những pha cản phá, những pha đẩy bóng á, kiểm soát được những pha đẩy bóng và những pha cản phá nó sẽ chủ động hơn. Hạn chế việc cản phá và đẩy bóng quay trở lại vào chân cầu thủ, tức là bóng đập bập quay lại vào chân cầu thủ. Bây giờ những pha cản phá sẽ ưu tiên bóng được đẩy ra biên, hoặc đẩy về đồng đội gần nhất, hoặc đẩy về những khoảng trống ra xa khỏi đối thủ. Ok. Thủ môn bây giờ sẽ có khả năng phán đoán đường bóng tốt hơn. Improve base system for goalkeeper handling, more consistent shot stopping and more reasonable decision making on one. Cải thiện khả năng 1 đối 1 của thủ môn, cải thiện khả năng bắt bóng của thủ môn, cải thiện cái sự ổn định trong những pha cản phá của thủ môn trong xuyên suốt trận đấu. Ok. Này, thủ môn trong sút xa nè, đó. Nó đấm bóng rất vu vơ, toàn đẩy bóng về chân thằng kia. Đúng, đây là FC 25 đây, mình nhìn thấy mình trong đây luôn. Đó, còn thủ môn FC 26 sẽ đưa ra các quyết định nó an toàn hơn cho khung thành, bằng cách phân tích rất nhiều những tình huống. AI bây giờ có thể chọn vị trí, khép góc và phản ứng tốt hơn đối với rất nhiều những đường bóng khác nhau hướng đến khung thành. Và cái khả năng chọn vị trí sẽ thông minh hơn. Ok. In how goalkeepers look and feel on the pitch. Làm lại animation cho thủ môn, hiểu ngắn gọn là vậy thôi. Ok. Rồi này nó sẽ có những cái lệnh điều khiển mới cho thủ môn nè. Cái này mình nghĩ anh em chơi Pro Club sẽ rất là thích. Lao ra nè, đấm bóng nè, chúng ta có thể bắt bóng, chúng ta có thể đấm bóng nha. Đây nè. Cross claiming, phản ứng với các pha tạt bóng nè. Bấm tròn để đấm bóng ra, bấm vuông để bắt bóng nha. Tính nào giờ chơi thủ môn phức tạp nha. Anh em Pro Cup giờ chơi thủ môn cũng phức tạp hết nha. Tức là sao? Tức là chúng ta có quyền chủ động hơn với cái việc cầm thủ môn, nhưng mà nó đồng nghĩa với việc là chúng ta phải ghi nhớ nhiều thao tác hơn. Đó, như đây nè, nút tròn là đấm bóng nè, đối với các pha tạt cánh và phạt góc nè. Nút tròn là đấm bóng, nút vuông là bắt bóng khi bóng đang được căng ở trên không. Ok. One on one situation, 1 đối 1 nè. Tam giác là rush ra. Nút vuông là nhặt bóng luôn. Đó, vuông là nhặt bóng. Nút tròn là phản xạ, phòng ngự. Cái này là cái cực kỳ hôi thối, nhức nhối. Tackle back, bounce back và rebound back. Tức là sao? Tức là chúng ta cứ cản phá, chúng ta tắt bóng, chúng ta soạt bóng, chúng ta bắt người, chúng ta rà xe, nhưng bằng một cách nào đó bóng nó đéo vào chân mình, nó quay lại chân của đối thủ. Đây, tackle outcomes improve logic when stand or slide tackling the ball to a teammate. Tức là cải thiện cái logic. Bây giờ chúng ta có thể tắt bóng và soạt bóng để bóng nó hướng đến đồng đội nhiều hơn. Có thêm một cái hệ thống mới để khiến cho cầu thủ nó sẽ cản phá những cú sút đi ra xa khỏi khu vực nguy hiểm. Interception là cắt đường truyền nè, cắt bóng đọc bài nè, cũng tương tự. Tức là bóng nó sẽ có xu hướng chúng ta được kiểm soát nhiều hơn sau khi chúng ta cắt bóng thành công.
Đây nè, soạt bóng và tắt bóng nè. Đối thủ sẽ cảm thấy sức nặng ở trong các pha tranh chấp. Đối thủ sẽ phải cảm thấy sức mạnh trong những pha soạt bóng và tắt bóng bằng cách là giảm thiểu cái khả năng có thể lấy lại bóng của đối phương. Tức là sao, như hồi nãy mình nói á, thì bây giờ nó sẽ cho thêm những cái impact về vật lý, cho thêm cái animation để khi mà cái thằng cầu thủ tấn công nó bị soạt, nó bị đấm, nó sẽ phải văng ra xa, nó sẽ phải mất trụ, nó sẽ phải ngã, nó sẽ phải mất thăng bằng, để cho cầu thủ phòng ngự người ta cản phá thành công, người ta phải được lợi chứ, đúng không? Còn đỡ nó sẽ tốt hơn cái việc như hồi nãy mình nói gì, tự dưng thằng hậu vệ lao vô xong hai thằng dính vào nhau, xong tự dưng thằng tiền đạo vẫn có bóng để đi tiếp. Thằng xanh nè, ví dụ thằng xanh đang cầm bóng nó bị tấp nè, mất thăng bằng liền, đúng không? Bởi vì nó bóng đá là bộ môn thể chất mà, đúng không? Tranh chấp thì phải có ngã. Chứ bây giờ tự dưng mình lao tới mình lấy bóng, mình là người chọn vị trí trước, mình che bóng tốt hơn, mình tắt bóng tốt hơn, nhưng mà mình đéo được lấy bóng, cay chứ. Đó thì đây là một cái sự cải thiện mình nghĩ là rất lớn ở trong cái lối chơi phòng ngự. Gia tăng thêm một cái độ delay dành cho những ông mà thích spam nút tackle, thích spam nút vuông. Đó, bây giờ là cái việc tắt bóng, cái animation nó sẽ có độ delay để tránh việc spam cái nút tắt bóng. Ok. Tackle versus block nè, khi mà đối diện với nguy cơ có thể gặp một cú dứt điểm thì cầu thủ phòng ngự sẽ ưu tiên tắt bóng hơn là block bóng. Tức là kiểu mấy cái animation kiểu đưa chân ra cản sút hoặc là xoay người lại để cản sút á, kiểu xoay lưng lại như thế này, hoặc là đưa cái chân ra thì sẽ ưu tiên tắt bóng chứ không ưu tiên cản phá nữa. Những cầu thủ có chỉ số tắt bóng dưới 71 chỉ có thể thực hiện các cái animation tắt bóng bình thường. Cầu thủ có chỉ số tắt bóng từ 71 đến 84 có thể triển khai có thể trình diễn đa số các animation tắt bóng. Và cầu thủ có chỉ số tắt bóng 85 trở lên là có thể biểu diễn được tất cả các kiểu tắt bóng ở trong game, ngay cả những cái gọi là những cái animation world class. Chuyền bóng và shoot, passing and shooting, pass responsiveness. Cái này là gì? Cái này chúng ta thấy rồi, xem rồi là EA họ muốn mang lại cái tiki taka. Thì thực ra FC 25 á, là EA họ nớp chúng ta đâu có chơi một chạm được đâu. FC 25 đâu có chơi một chạm được. FC 25 chơi một chạm rất là khó luôn. Thì bây giờ họ mang cái một chạm lại thôi, nó chỉ rất là bình thường, nó không có vấn đề gì quá to tát đâu. Có thêm các animation để truyền sửa lưng và đánh gót. Và trong khi bên FCO nó nớp cái truyền sửa lưng thì bên đây nó bút cái truyền sửa lưng và truyền đánh gót. Ok. Cải thiện khả năng chọn người nhận bóng trong các đường truyền. Cải thiện lại khả năng quyết định người nhận bóng trong các đường truyền bình thường. Đó. Căng ngang và tạt bóng nè. Adjust the crosses to lead more in front of the target. Tức là tạt bóng cong ra đằng trước chứ không phải là tạt lên đầu. Meta mới đây nhá, meta mới nhá. Meta mới là căng ngang và early cross, German cross. Tạt bóng sớm cho bóng nó trôi lên trước mặt để lao vào sút. Ok, lao vào sút, lao vào đánh đầu. Meta mới đây, phát hiện ra lỗ hổng đầu tiên. Meta mới bút tạt bóng. Men EA giấu kỹ lắm, không đọc kỹ là sơ hở. Meta mới đây. Regular ground passes will not have a straight trajectory. Giảm bớt độ cong của những đường truyền sệt và đường truyền sệt sẽ đi căng hơn. Teammates will now maintain their position to receive ground pass. Tức là khi mà cái lệnh truyền nó được khóa thì cái thằng nhận bóng nó sẽ đứng yên để nó nhận đường truyền, nó sẽ không đi đâu hết, nó tránh việc chúng ta truyền xong chúng ta bị chớ. Mình hay gọi nó là bị chớ. Low passes will have more driven trajectories when the pass is unobstructed. Tức là một lần nữa búp truyền bóng, búp cho QW năm ngoái nép, FC 24 nép, FC 25 nép, năm nay mang trở lại QW. Đó, thả bóng ra đằng sau, thả bóng lên cái khoảng không trước mặt. Goalkeeper throw nè, improve throw target from the goalkeeper, thủ môn ném bóng sẽ tốt hơn. Adjust clear and logic to make them more responsive. Những pha phá bóng ra xa khung thành nó sẽ có logic hơn và nó sẽ cho ra cái hiệu quả tốt hơn. Ok. Shooting responsiveness to make shooting more fair and rewarding.
Từ từ đây, những pha dứt điểm cận thành nè. Dứt điểm cận thành sẽ sử dụng các animation phản ứng nhanh hơn và ít thời gian lấy đà. Góc sút cân bằng lại các cái animation sút xa để sút xa bây giờ có thể hướng đến nhiều góc rộng hơn. Ok. Low Driven Addition and Time Finishing Removal. Cái này chí mạng nè. Ok. Low Driven shot will be performed by double tapping the shot button. DD. Low Driven is now a global shot modifier instead of being contextual based on your shot power. Tức là bây giờ DD là DD, chúng ta không cần phải bấm lực. Chúng ta muốn sút sạch chúng ta không cần phải bấm lực nhẹ nữa. Cứ DD là sạch, DD là sạch, DD là sạch. DD mạnh hay DD nhẹ đều có thể kiểm soát được. Đó. With the button mapping nè. Sút thường nè. Sút thường là DD thường nè. Low Driven Finesse ZDD nha. Sút xoáy DD là Z đây. Low Driven Finesse. Mình sẽ nói bài cho anh em dễ hiểu. ZDD. Low Driven Trivela CDD. Low Driven Flare Shot Flare Shot và Trivela CDD. Thằng nào có playstyle shoot má ngoài thì nó sẽ biểu diễn Trivela, không có playstyle má ngoài thì là CDD thường. Đó, CDD thường và CDD Pro Max. Low Driven Power Shot FDD. Low Driven Volley. Bắt volley trên không thì khi bạn bấm DD nó sẽ là volley đập đất. Mechanic mới. Low Driven Volley nè, nó ghi là Low Driven Volley nè. Khi bóng đang trên không, volley bấm DD để có volley đập đất. Low Driven Header. Bóng đang trên không, DD để đánh đầu đập đất. Lại cái gì nữa đây? Lại cút cái EA lại cút gì đây? Nhưng mà nghe có vẻ vui á, nghe có vẻ vui. Nghe thật sự là vui. Được. Volley DD mẹ, đánh đầu DD. Đó giờ con nghe thấy bao giờ đâu. Đây là lần đầu tiên luôn. Nhưng mà QDD không có. QDD không có. Ok. Cái đợt vừa rồi lúc mà FCO mới update Meta 11, nó có một cái bug game QDD là nó sút chích mũi dày. Thì ra nó là lỗi game thật, sẽ không có QDD. Căn cứ vào sự thay đổi về cơ chế sút DD, Time Finish sẽ bị bỏ hoàn toàn khỏi game. Wow. Bỏ Time Finish, bỏ sút lực xanh luôn. Nên là về tổng thể chúng tôi cảm thấy Time Finish không thực sự mang nhiều ý nghĩa về việc thi triển kỹ năng của người chơi và rất khó để có thể cân bằng. Bỏ đi Time Finish giúp cho chúng tôi có thể cân bằng lại khâu dứt điểm tốt hơn và tạo ra được những đầu ra ổn định hơn ở trong game. Ok. Đây, Trivela và Playstyle Game Changer nè. Game Changer Playstyle nè, Trivela Shot chỉ có thể biểu diễn bởi cầu thủ này, cầu thủ có playstyle này. Rồi, hiểu rồi. Tức là Game Changer nó là một dạng giúp cho cầu thủ có thể đá Trivela. Có thể đá Trivela chỉ vậy thôi, có thể sút Trivela. Đơn giản vậy thôi. Chọn vị trí trong tấn công và phòng ngự nè. Các cầu thủ hỗ trợ tấn công sẽ có tư duy chọn vị trí tốt hơn ở trong đối với người đang cầm bóng. Tức là các vệ tinh xung quanh của chúng ta, khi chúng ta đang cầm bóng, các vệ tinh xung quanh sẽ hỗ trợ tấn công tốt hơn. Gia tăng thêm những số lượng các đường chạy chỗ tấn công để giảm thiểu đi cái việc phải sử dụng trigger run. Gia tăng khả năng chạy chỗ, các phương án chạy chỗ bằng AI để chúng ta bớt cái creative run, chúng ta bớt trigger run. Ok. Chạy chỗ tấn công sẽ có sự ổn định hơn trong những cái khoảng trống đã được mở rộng. Tất cả các cầu thủ đều sẽ cố gắng tạo ra những pha chạy chỗ tấn công tốt nhất ở trên sân, thay vì bám sát vào chiến thuật độ và chiến thuật đơn. AI cải thiện AI chạy chỗ. Biết vị trí chỗ dài dòng. Tốn cái bấy là cải thiện lại AI chạy chỗ của cầu thủ tấn công để chúng ta có thể hạn chế phải sử dụng creative run, hạn chế sử dụng chiến thuật đội và chiến thuật đơn. Ok. Nói vậy đi, dài dòng. Một dòng duy nhất. Cân bằng lại về khâu build up nè. Đội bóng các cầu thủ của đội bóng trên sân bây giờ sẽ có những cách tiếp cận cân bằng hơn để đưa ra cho người cầm bóng có những phương án build up ổn định hơn.
Ok. Cải thiện khả năng đánh bại việt vị. Rồi, ok. Chọn vị trí trong khâu phòng ngự. Defending positioning. Cầu thủ phòng ngự sẽ ưu tiên 1 kèm 1 ở gần vòng cấm và trong vòng cấm, tức là trước zone 14 và xung quanh vòng cấm và trong vòng cấm. AI sẽ ưu tiên 1 kèm 1. Ok. Defensive line hay nè, tức là cái đường phòng ngự, cái đường việt vị á. The defensive line will not automatically push up as far when trying to keep players offside. Tức là nếu như mà muốn AI cầu thủ nó sẽ không dâng lên quá cao ngay cả trong khi chúng ta kích hoạt cái lối chơi 7 việt vị. Nó sẽ dâng cao một mức độ vừa phải, tức là vừa đủ để đánh bại việt vị nhưng mà không quá xa để bị mất vị trí. Ok. Rồi, đơn giản vậy thôi. Thể hình và thể chất nè. Ok, L2 mang lại cơ chế L2. Rồi, đã. Cải thiện khả năng che chắn và chọn vị trí khi nhận bóng bằng cách giữ L2. Rồi, nó là L2. Shield dribbling, tức là khi chúng ta đang chạy, cầu thủ đang chạy trên sân, cầu thủ đang rê bóng, chúng ta có thể chúng ta bấm một cái L2 để chúng ta hút vai. Đó, đang rê bóng mình hút vai ra để mình lấy vị trí để mình tiếp tục rê bóng. Ok. Đó, năm ngoái là EA nó nớp R2 luôn. Nó nớp L2, nó không cho chúng ta xài L2, bây giờ mang L2 trở lại thôi. Shield entry, tức là sẽ có những cái animation mới để cầu thủ nhận bóng L2 và nó sẽ sẵn sàng cho tình huống tiếp theo luôn. Ok. Thì cái này á, nó sẽ búp cho các cầu thủ có cái playstyle enforcer nè. New animation sẽ dành cho các cầu thủ có enforcer để sử dụng L2 chủ động. Đó, L2 chủ động để nhận bóng xoay người. Đó, L2 chủ động để nhận bóng xong truyền. Đó, hoặc là thoát người gì đó. Ok. Box out nè, tranh chấp trên không nè. Cầu thủ khỏe hơn. Nè, nhớ nha, cầu thủ khỏe hơn. Cầu thủ có thể chất và thể hình khỏe hơn sẽ có cơ hội để đẩy đối phương ra xa trong các tình huống tranh chấp bóng bổng bằng L2. Rồi, ok. Độ hiệu quả của L2 bóng bổng sẽ được quyết định bởi sự chênh lệch về sức mạnh và thể hình của hai cầu thủ tranh chấp. Thay đổi về tương tác vật lý nè. Cầu thủ bị ngã sau khi bật nhảy sẽ mang lại tác động nặng hơn, tức là nhảy lên mà vô tình bị té thì đứng dậy sẽ lâu hơn đó, ví dụ vậy. Các cầu thủ bị dính vào với nhau thì sẽ bị trượt ra xa, để sẽ bắt buộc phải tách người ra xa để không gián đoạn đến nhịp độ của trận đấu. Giống như cầu thủ ngoài đời thôi, hai thằng đối phương dính vào nhau, bọn nó sẽ tìm cách đẩy nhau ra chứ, trừ khi trong cái tình huống phạt góc, ví dụ vậy. Trừ khi chúng ta sử dụng L2 đó, ví dụ vậy. Control leaderboard and first touch, phản ứng trong các tình huống bước 1 sẽ làm tốt hơn. First touch precision là đó, độ chính xác của bước 1 nè. Giữ L2 sẽ giúp cho cầu thủ cải thiện khả năng bước 1. Giống như che bóng, chúng ta che bóng để chúng ta lấy khoảng trống, chúng ta chạm bóng á. Flick, gãy bóng lên trên không, hoặc là tưng bóng lên trên không nè. Cải thiện các hành vi gãy bóng lên trên không khi đang nhận những đường bóng ở bên trên. Nhưng mà cái việc mà flick bóng liên tục sẽ bị nớp để tránh việc tận dụng lỗi game. Rồi, tranh chấp bóng bật ra nè, tranh chấp bóng không có kiểm soát nè. New ability to increase player urgency when attempting to read a loose ball or contested ball by pressing spring. Đây và tranh chấp nè, bấm chúng ta có thể chủ động chúng ta có thể chủ động để đưa cầu thủ ra, cố gắng lấy các đường tranh chấp bằng cách là bấm R2, tức là đang chạy tới chúng ta bấm R2 một lần nữa. Ví dụ hai cầu thủ đang chạy tới tranh chấp một quả bóng đang không có chủ, một quả bóng đang không được kiểm soát, thì chúng ta bấm, lúc mà chúng ta canh cái timing chuẩn nhất, chúng ta bấm R2 một cái nữa, bấm nút chạy một cái nữa, cầu thủ nó sẽ cố gắng đó nhoài người ra để lấy banh. Ok, hiểu. Rồi, cái này là chế độ mù màu nè, cho nên mù màu, chỉnh màu để có thể dễ chơi hơn. Đây, 5 playstyle mới nè. Aerial Fortress là dành cho cầu thủ phòng ngự để gia tăng khả năng tranh chấp trên không. Precision Header nè, dành cho cầu thủ tấn công, đánh đầu chính xác hơn. Inventive, cái này không phải Trivela nha. Inventive dành cho cầu thủ có kỹ thuật truyền tốt để có thể truyền kỹ thuật truyền điệu nghệ. Rồi, Game Changer đây, có cái này thì có thể tung ra Trivela và có thể đưa ra những quyết định mang tính đột biến ở trên sân. Enforcer là những thằng nào có cái này là sẽ sử dụng L2, che bóng L2 tốt hơn. Rồi, ok. Lộ chỉ số này nè,
Courtois vẫn 89 hả? Sầm lông. Courtois cho xuống 87 thôi, Courtois vẫn 89 là sầm lông. Tchouaméni xuống còn 84 đúng. Cho Bùi mùa rồi chấn thương nhiều có đá đâu. Những cái thay đổi gameplay chúng ta vừa đọc á, mình nghĩ là có thể đảm bảo là 50% đã được thay đổi. 50% còn lại thì hên xui. Rồi, mình stream tối 246 sau 10 giờ. Trong khung giờ này. Sau 10 giờ tối 246 hàng tuần rồi. Rất cảm ơn mọi người, chúng ta sẽ hẹn gặp lại nhau vào ngày thứ 6. Hôm nào có trailer mới thì chúng ta sẽ tiếp tục stream và xem chung.